Hello, xin chào tất cả các bạn, mình là Bỏng Ngô Mario. Hôm nay thì Bỏng Ngô sẽ giới thiệu với bạn một trong những ngôi chùa rất là nổi tiếng tại Sài Gòn. Đó chính là chùa Thanh Tâm, người đời xưa hay còn gọi là chùa Phật Cô Đơn. Và vì sao lại có tên gọi là Phật Cô Đơn thì xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bỏng Ngô cùng tìm hiểu về câu chuyện này nào. Và bây giờ chúng ta sẽ quay ngược dòng thời gian một chút các bạn nha. Let's go! Xưa kia tại mảnh đất hoang vắng, cư sĩ Lê Chí Bình đã phát tâm cúng dường khu đất rộng chừng 30 hecta tại cầu Kênh Sáng để xây chùa. Thế là chùa Thanh Tâm bắt đầu kiến tạo năm 1955. Sau đó ít lâu, trong lúc tôn tạo Bát Bửu Phật Đài trong chùa Thanh Tâm, biết chùa Phật học Xá Lợi tại quận 3 bấy giờ đang đúc tượng Phật rất đẹp, cư sĩ Lê Chí Bình có ý định qua chùa Xá Lợi mượn khuôn đúc Phật về để đúc tượng. Một điều hy hữu đã xảy ra, đó là tượng tại chùa Xá Lợi khi đúc xong, lúc rước tượng vào chánh điện An Vị Trường Tồn thì tượng không vào được chánh điện vì tượng quá to so với cửa. Duyên lành hạnh ngộ, Tổng thư ký Hội Phật học Nam Việt, hội trưởng lúc bấy giờ là Mai Thọ Truyền, quyết định hiến tặng kho tượng Phật này cho chùa Thanh Tâm. Thế là giai thoại chùa Thanh Tâm mang danh đi mượn khuôn đúc lại được tặng luôn tượng Phật ra đời từ đó. Thế nhưng việc di chuyển tượng Phật lúc bấy giờ là vô cùng khó khăn. Tượng được cắt ra thành nhiều phần rồi vận chuyển về chùa Thanh Tâm. Tượng được chuyển bằng trực thăng cẩu tượng Phật từ quận 3 về Bình Chánh. Khi đến vị trí giữa khuôn viên chùa, tượng Phật bỗng nhiên nặng trĩu, trực thăng không bay tiếp được một gang tấc nào nữa. Biết rằng Phật đã chọn cho mình nơi an vị, người lái trực thăng và tăng sĩ chùa Thanh Tâm đã đặt tượng Phật ngay tại nơi này. Những ngày sau đó thì các Phật tử liên tục tụng kinh với một cái mong ước, đó là mau chóng an vị tượng Phật. Và cuối cùng thì lễ an vị tượng Phật cũng diễn ra vào ngày 23, 24, 25 tháng 6 năm 1961 tại Bát Bửu Phật Đài nha các bạn. Và sau khi mà an vị tượng Phật xong thì chiến tranh cũng bắt đầu xảy ra. Các cuộc đụng độ giữa du kích quân cách mạng và binh lính Việt Nam Cộng Hòa diễn ra dày đặc hơn ở vùng khu vực Cầu Sáng gần chùa Thanh Tâm. Do sợ bom rơi đạn lạc, dần dà vùng ngoại ô bao phủ bởi rừng là rừng này bặt hẳn bóng người lui tới. Trải qua những năm tháng chiến tranh, bom đạn tàn phá, chùa Thanh Tâm bị san bằng thành đống đổ nát. Chỉ riêng ngôi Phật Đài với kim thân Đức Phật, dù bị nhiều thương tích do bom đạn, vẫn sừng sững nơi hoang vắng. Và các bạn biết không, sau khi mà chiến tranh kết thúc thì những người thanh niên xung phong của thành phố bắt đầu di cư ra những vùng ngoại ô để bắt đầu đào kênh thông nước xả phèn. Và ở đây người ta đã bắt gặp một bức tượng Phật ở chốn đồng không mông quạnh như thế này. Hết giờ lao động, họ tìm những nơi có bóng mát để nấu nướng, sau đó tìm chỗ ngả lưng nghỉ ngơi. Những người may mắn lao động gần khu có tượng Phật Lộ Thiên thì họ vào nghỉ bên dưới Phật Đài. Họ bước theo cầu thang lên Phật Đài để ngắm tượng Phật có nét mặt bao dung hiền từ. Sao ông lại ngồi lẻ loi cô đơn quá vậy? Rồi bỗng trong tâm thức họ lóe lên hai chữ cô đơn. Rồi họ đặt tên cho tượng Phật ở Bát Bửu Phật Đài là Phật Cô Đơn. Trước kia thì nơi đây có tên gọi là Bát Bửu Phật Đài và có rất nhiều người tới đây chiêm bái, và bên cạnh đó thì kéo theo rất là nhiều hệ lụy. Ví dụ như là về mê tín dị đoan này, chèo kéo Phật tử khi mà tới viếng thăm chùa. Vào năm 2007 thì chùa được xây dựng lại toàn bộ và đổi tên thành chùa Thanh Tâm Tự, đúng với cái tên gọi ngày xưa. Và khuôn viên của chùa thì được chia thành hai không gian chính. Đó là khu thờ sinh hoạt tín ngưỡng dân gian dành cho bà con cô bác khi mà tới đây chiêm ngưỡng bái Phật. Và khu nội viện Đông Tây là tòa nhà hai bên chánh điện dành cho các sư ni tu tập.
Và ở khu vực chánh điện ngoài sân chùa, đó chính là tượng Quán Thế Âm. Và lầu trên thì có bức tượng Kim Thân Đức Phật, và người ta hay gọi là Phật Cô Đơn đó các bạn à. Và tượng cao khoảng 4.8m và nặng khoảng 4 tấn, và tượng ngồi trên đài sen cao khoảng 1m và đặt trước chánh điện giữa sân chùa. Tượng vẫn đổi nắng đổi mưa, ngày này qua tháng nọ, như muốn nhắc nhở tất cả mọi người là về câu chuyện của Phật Cô Đơn ngày hôm qua. Và qua những câu chuyện kể trên thì các bạn có thấy là Phật cô đơn hay không? Còn riêng với Bảo Ngô thì Bảo Ngô cảm thấy là Phật không bao giờ cô đơn. Bởi vì Phật đã đạt tới một cái cảnh giới niết bàn, vô âu, vô lo, tự do, tự tại. Nhưng mà Phật vẫn ở trong cái cõi ta bà này, Phật vẫn chia sẻ mọi niềm đau khổ với con người. Và chính vì vậy trong những cái năm tháng chiến tranh, Phật vẫn ngồi đó ung dung tự tại. Mặc dầu có bom rơi đạn lạc, Phật vẫn ngồi đó để hứng chịu những cái đó. Và Phật ngồi chờ đợi dù không có một nén nhang, không có một nhành hoa, Phật vẫn ngồi đó đợi một ngày những người thanh niên xung phong tới đây để thay chua rửa phèn, thì Phật che ánh nắng cho tất cả mọi người. Thì trong cái giai đoạn đó thì những con người tới đây người ta thấy ôi sao có một cái bức tượng Phật lại hiu quạnh, buồn quá vậy, ở một cái chốn không có người, không có một cái nhành cây luôn, và không một cây cỏ cũng mọc không được luôn. Và Nguyễn Du có câu là người buồn cảnh có vui đâu bao giờ. Và có phải là người ta thấy lòng mình buồn nên người ta gán ghép cho Phật là một cái tên là Phật cô đơn. Và có lẽ là cái tên Phật cô đơn cũng ra đời từ đó. Và cho đến bây giờ thì một trang sử mới được mở ra. Dẫu ngoài kia thành phố có phát triển bao nhiêu, con người có phát triển bao nhiêu, ngoài kia có xô bồ như thế nào đi chăng nữa, thì đằng sau cánh cửa chùa Thanh Tâm này vẫn là ngày đêm tiếng tụng kinh gõ mõ. Vào một buổi sáng thức dậy thì các bạn sẽ nghe thấy tiếng là khi mà tiếng đại hồng chuông vang lên và sẽ tan đi một cái không gian u tịnh tại cái vùng đất này. Mà cái vùng đất này ngày xưa người ta nói đây là một cái vùng đất rất là nhiều quỷ ám nha các bạn. Và cho đến bây giờ thì đây là một cái vùng đất rất là linh thiêng. Và đúng như là một cái ước nguyện của tu sĩ của Chí Bình á, ông mong muốn khi mà ông hiến tặng cái vùng đất này á, là muốn đây trở thành một cái vùng đất Phật, trở thành một cái vùng đất linh thiêng của Phật Pháp. Và đích thực cho đến ngày nay thì đây trở thành một cái vùng đất rất là linh thiêng. Và đặc biệt khi mà tại cái chùa Thanh Tâm này là một cái nơi sản sinh ra những người con của Phật Pháp, là một cái nơi đào tạo ra các bậc tăng ni rất là đông của thành phố Hồ Chí Minh. Và đây cũng là một cái nơi mà mọi người của bá tánh thập phương khi mà tới đây và tìm tới một cái sự thanh tịnh tuyệt đối. Lối vào cổng phụ cũng sẽ có một vườn Phật. Khu vực còn lưu giữ lại những dấu tích của Bát Bửu Phật Đài, gồm tượng Phật A Di Đà là tượng Phật to và lớn nhất, và các tượng xung quanh cũng chính là tượng A Di Đà luôn nha các bạn. Ngày xưa mà những ai đã từng tới Phật Cô Đơn hay là từng tới chùa Bát Bửu Phật Đài để chiêm bái, thì nay mọi người sẽ quay lại thì mình nói chắc chắn rằng mọi người sẽ rất là bồi hồi. Vì chùa thay đổi quá nhiều. Và có vài bạn cũng đã tâm sự với mình rằng là ngày xưa cũng có rất là nhiều Phật, ngày xưa cũng có rất là nhiều cây. Thế nhưng theo mình nghĩ thì chúng ta phải biết chấp nhận thay đổi để càng ngày càng trưởng thành hơn. Hãy tin tưởng vào các tăng, các sư ni càng ngày càng thay đổi, kiến tạo ngôi chùa văn minh và đẹp hơn. Như các bạn thấy đó thì ngày nào cũng có các sư đội nắng đội mưa để trồng cây đem lại cảnh đẹp hơn. Và mình tin chắc rằng chỉ cần 1 năm nữa thôi thì toàn bộ ngôi chùa này sẽ được thay đổi hoàn toàn. Lúc đó thì chỉ toàn là hoa với hoa thì chắc chắn bạn sẽ chết mê, chết mệt, chết lên, chết xuống đó nha. Nếu có dịp thì xin mời tất cả các bạn hãy cùng ghé lại chùa Thanh Tâm, hay còn gọi là chùa Phật Cô Đơn nha các bạn.
Như vậy là kết thúc xong một ngày viếng chùa. Và xin cảm ơn các bạn đã xem từ đầu clip cho đến bây giờ nha các bạn. Và các bạn ơi, trong quá trình làm vlog thì rất là vất vả, nên các bạn cũng đừng quên ủng hộ mình bằng cách là các bạn nhấn like và đăng ký kênh để truyền cho mình những niềm động lực để làm vlog những tập tiếp theo nha. Xin cảm ơn các bạn. Quên, và xin cảm ơn Trang Trang, một người bạn đã cùng đồng hành với mình từ những tập đầu tiên cho đến bây giờ nha các bạn. Và Trang Trang thì làm về bảo Việt. Nếu các bạn cần tư vấn bảo hiểm thì các bạn có thể là liên hệ Trang Trang nha. Mình đã để link Facebook Trang Trang ở cuối. Trong cái link YouTube của mình thì các bạn có thể liên hệ Trang Trang để nếu các bạn cần tư vấn về bảo hiểm nha. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Ủng hộ mình nha. Mọi người nhớ liên hệ và ủng hộ Trang Trang nha. Xin cảm ơn. Mãi yêu và mãi yêu đừng quên thả tim và follow, nhấn đăng ký nha các bạn.